dòng xe QH rồi anh chạy xe nó, anh cảm thấy như thế nào? Về cái cảm nhận của tôi về chiếc QH R650 này á, về xe thì nó cũng có tiết kiệm nhiên liệu, và nói chung thì mình lưu thông đến bây giờ nó khoảng 130.000 km rồi trong vòng 3 năm, thì tình trạng xe thì hoạt động vẫn bình thường. Đấy, chỉ có bao nhiêu ý kiến về xe thì đến bây giờ thì không có vấn đề gì cả. Rồi em cảm ơn anh. Đều có cái chương trình giảm giá cho khách hàng, bảo dưỡng xe mình nắm được thông tin đó rồi, nhưng mình mới xin cái địa chỉ, mình có địa chỉ ở cái nơi cần thôi, mình dồn làm này. Thời gian sử dụng xe này anh cảm nhận về xe này nó như thế nào anh? Ok, nói chung ok, nói chung là không có gặp cái trục trặc gì, nói chung là tốt, không có, nói chung là không có, mình chưa thấy cái trục trặc, mà chưa thấy cảm giác là cái xe mình an tâm, sử dụng mình an tâm, nói chung là dòng xe tốt, không có. Em cảm ơn anh. Rồi. Cái thời gian qua anh sử dụng cái xe này, anh cảm nhận cái xe này như thế nào anh? Hả? Vậy ok hả? Cái thời gian qua anh sử dụng cái xe này nè, anh cảm nhận cái xe này nó chạy như thế nào? Có vấn đề gì trục trặc nữa không? Mà như là tốt ok hết đúng không? Cảm ơn anh.